Vô định ở đây rồi, muốn đi đi. Đi nào nó cất xong đi đi. Ủa mà có ngồi gần không nha? Rồi mã số số ghế. Lấy tận tâm và trách nhiệm là trọng tâm trong Cái này máy bay nhỏ nha. quý khách sẽ có trải nghiệm hơn cả một chuyến bay cùng Vietnamairlines. Trân trọng cảm ơn. Welcome aboard Bamboo. Con thủ. Con thủ. Mời lên trên mặt đất rời máy bay. Chúng tôi sẽ Con coi số ghế của con coi. Ngồi trên số ghế. attention please. All ground personnel, please leave the aircraft as we are ready for the Your lights will be illuminated to guide you to the emergency exit. dây an toàn. Quý khách cài dây an toàn trong suốt thời gian bay và khi đèn hiệu cài dây an toàn được bật sáng. Dây an toàn được cài như sau: cài hai đầu khóa vào nhau, kéo một đầu dây để siết chặt và mở bằng cách nhấc đầu khóa. Nếu quý khách đi cùng trẻ em hoặc cần dây an toàn nối dài, vui lòng liên hệ với tiếp viên hàng không để được trợ giúp. Quý khách vui lòng cài dây an toàn và để dây trong tầm nhìn để tiếp viên hàng không kiểm tra an toàn khoang khách. Seatbelts. Whenever the seatbelt signs are turned on, please fasten your seatbelts and remain seated at all times. Your safety belt is fastened like this. Insert the belt into the buckle. Tighten by pulling the strap and unfasten by lifting the buckle. Distribution of infant seat belts or extension belts will be provided by the cabin crew. Please make sure your seat belt is fastened and visible to the crew. Mặt nạ dưỡng khí. Trường hợp mất áp suất, mặt nạ dưỡng khí sẽ rơi xuống từ phía trên ghế ngồi và trong phòng vệ sinh. Quý khách kéo mạnh mặt nạ để có dưỡng khí, đeo mặt nạ lên mũi và miệng. Nếu quý khách đi cùng trẻ em, hãy đeo mặt nạ cho mình trước rồi giúp trẻ sau. Oxygen masks. In case of decompression, oxygen masks will be released from the cabin ceiling and in the lavatories. Pull the nearest mask firmly downwards to start the flow of oxygen. Place it over your nose and mouth. If you are travelling with children, please put on your own mask first before assisting your child. Áo phao. Áo phao được đặt dưới ghế ngồi của quý khách hoặc dưới tay dựa giữa hai ghế. Khi được yêu cầu sử dụng, quý khách lấy áo ra khỏi vị trí, xé vỏ bọc, mặc áo choàng qua đầu và thắt chặt dây quanh eo. Quý khách lưu ý không được làm phồng áo khi ở trong khoang khách. Ngay tại cửa, trước khi thoát hiểm, quý khách làm phồng áo bằng cách giật mạnh thẻ nhựa hoặc thổi vào ống màu đỏ. Trên áo phao có còi và đèn để lôi cuốn sự chú ý. Quý khách lưu ý chỉ sử dụng áo phao trong trường hợp khẩn cấp hoặc khi tiếp viên hàng không yêu cầu. Life vests. Life vests are located under your seat or between the seats or below the armrest. Put on the life vest, securing it carefully. Do not inflate the life vest in the cabin. At the exit, pull the toggle firmly downwards or blow into the mouthpiece to inflate. There is a whistle and a light on your vest for attracting attention. Life vests are used in case of emergencies or when instructed by the cabin crew. Bản hướng dẫn an toàn. Để hiểu rõ thêm, quý khách đọc bản hướng dẫn an toàn được đặt trong túi ghế phía trước hoặc nằm bên cạnh. Trân trọng cảm ơn. Safety briefing card. And now please read the safety briefing card in the seat pocket in front of you or next to your seat. Thank you. Flight number QH150 from Ho Chi Minh City to Da Nang City. Our estimated flying time is 1 hour. We hope to bring you the experience of more than just a flight. Thank you and have a pleasant flight.